Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Con đường giải thoát, Bát Chánh Đạo, tập 2. Trong tập trước, chúng ta đã đi vào tổng quan về Bát Chánh Đạo, con đường mà Đức Phật chỉ ra để chấm dứt khổ đau. Chúng ta đã thấy rằng là một con đường vận hành đồng thời, được gọi là trung đạo, vượt lên trên hai cực đoan buông thả và khổ hạnh. Và trong toàn bộ con đường ấy, chánh kiến được xác định là yếu tố đi đầu, giữ vai trò dẫn hướng cho tất cả những yếu tố còn lại. Nếu phải chọn ra một yếu tố quan trọng nhất trong toàn bộ bát chánh đạo, thì đó chính là chánh kiến. Không phải vì chánh kiến đứng ở vị trí đầu tiên trong danh sách 8 yếu tố, mà bởi vì nếu không có chánh kiến, thì 7 yếu tố còn lại sẽ không biết phải đi về đâu. Đức Phật gọi chánh kiến là yếu tố đi đầu, là người dẫn đường, là con mắt của toàn bộ con đường tu tập. Bởi vì con người luôn sống và hành động dựa trên cách mình nhìn thấy thế giới. Thầy sai thì nghĩ sai thì nói sai, làm sai. Và từ đó, khổ đau tiếp tục được tạo ra, dù người ta có thể đang rất nỗ lực tu hành. Chánh kiến, nói một cách đơn giản, là cái thấy đúng về thực tại. Nhưng cái đúng ở đây không phải là đúng theo ý kiến cá nhân, cũng không phải là đúng theo niềm tin tập thể hay truyền thống xã hội. Chánh kiến trong Phật giáo là cái thấy phù hợp với sự thật của đời sống, đặc biệt là sự thật về khổ đau, nguyên nhân của khổ đau, khả năng chấm dứt khổ đau và con đường dẫn đến sự chấm dứt ấy. Nói cách khác, chánh kiến chính là sự hiểu biết đúng về tụ diệu đế. Trong giáo lý, chánh kiến được trình bày ở hai tầng mực khác nhau. Tầng mực thứ nhất là chánh kiến mang tính thế gian. Đây là cái thấy giúp con người sống, có trách nhiệm hơn trong đời sống này và những đời sống kế tiếp. Nội dung cốt lõi của tầng chánh kiến này là hiểu về nghiệp và quả cửa nghiệp. Con người không phải là nạn nhân ngẫu nhiên của số phận, cũng không phải là sản phẩm thuần túy của mấy rủi. Những hành động có chủ ý, những lựa chọn có đạo đức hay vô đạo đức, đều để lại dấu ấn và sẽ trợ quả khi đủ điều kiện. Hiểu được điều này, con người bắt đầu ý thức rằng mình đang tự tạo nên tương lai của chính mình. Chính cái thấy ấy giúp người ta biết tránh điều ác, làm điều thiện, sống có trách nhiệm với hành vi, lời nói và ý nghĩ của mình. Tuy nhiên, chánh kiến thế gian, dù rất quan trọng, vẫn chưa đủ để đưa đến giải thoát. Nó có thể giúp con người sống tốt hơn, hạnh phúc hơn trong phạm vi của đời sống luân hồi, nhưng nó chưa thể chấm dứt khổ đau tận gốc. Để đi xa hơn, con người cần đến tầng bậc thứ hai của chánh kiến, đó là chánh kiến dẫn đến giải thoát. Chánh kiến giải thoát là cái thấy thâm sâu về bản chất của mọi hiện tượng. Đó là sự hiểu biết về vô thường, khổ và vô ngã. Mọi sự vật, mỗi cảm thọ, mỗi trạng thái tâm đều sinh rồi diệt, không có gì tồn tại bền vững. Chính vì vô thường mà bất cứ điều gì ta bám víu cũng trở thành nguồn gốc của bất an, và bởi vì không có một cái tôi cố định, độc lập, nên những gì ta gọi là ta, thực chất chỉ là một dòng vận hành của thân và tâm, chịu sự chi phối của vô số điều kiện. Cùng với đó là sự hiểu biết về duyên khởi, về tính điều kiện của mọi hiện tượng. Không có gì tự nhiên sinh ra, cũng không có gì tồn tại một cách biệt lập. Khổ đau không xuất hiện vô cớ, nó có nguyên nhân. Và khi nguyên nhân ấy được nhận diện và tháo gỡ, khổ đau có thể chấm dứt. Đỉnh cao của chánh kiến giải thoát chính là sự thấu hiểu trọn vẹn tứ diệu đế. Thấy rõ khổ, thấy rõ nguyên nhân của khổ, thấy rõ sự chấm dứt khổ và biết rõ con đường dẫn đến sự chấm dứt ấy. Chánh kiến đóng vai trò giống như việc xác định phương hướng trước khi lên đường. Nếu muốn đi từ nơi này đến nơi khác, trước hết ta phải biết mình đang ở đâu và muốn đi đến đâu. Nếu không xác định đúng điểm xuất phát và điểm đến, thì dù có đi rất nhanh, rất chăm chỉ, ta vẫn có thể đi sai hướng. Chánh kiến giúp con người thấy rõ vị trí hiện tại của mình trong đời sống khổ đau, đồng thời nhận ra rằng có một trạng thái tự do, an lạc nằm ngoài vòng xoáy ấy. Và quan trọng hơn, chánh kiến cho biết con đường nào là con đường đúng để đi tới đó. Từ chánh kiến, toàn bộ tiến trình tu tập bắt đầu chuyển động. Khi con người thấy rõ rằng khổ đau bắt nguồn từ tham ái, vô minh và chấp thủ,
thì tự nhiên trong tâm bắt đầu nảy sinh một sự chuyển hướng. Những động cơ cũ, những mục tiêu sống cũ, những ham muốn từng được xem là hiển nhiên, bắt đầu được nhìn lại. Chính từ điểm này, chánh kiến trở thành nền tảng cho yếu tố tiếp theo của bát chánh đạo. Đó là chánh tư duy, sự chuyển hóa trong ý hướng và động cơ nội tâm. Vì vậy, chánh kiến không phải là một mớ kiến thức để ghi nhớ, cũng không phải là một hệ thống niềm tin để bám vào. Chánh kiến là một cái thấy sống động, được nuôi dưỡng qua suy tư, quan sát và thực hành. Khi chánh kiến dần dần được làm sáng tỏ, nó sẽ âm thầm dẫn dắt toàn bộ đời sống của con người đi theo một hướng khác, hướng của tỉnh thức, buông xả và tự do nội tâm. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào chánh tư duy, yếu tố cho thấy rõ cách mà cái thấy đúng bắt đầu chuyển hóa suy nghĩ, động cơ và toàn bộ hướng đi của đời sống con người. Bởi vì khi cái thấy đã thay đổi thì sớm hay muộn, cách ta nghĩ và cách ta sống cũng sẽ thay đổi theo. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.